Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Maximon. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một tựa game từng nổi đình nổi đám 11 năm về trước. Một trong những tựa game hiếm hoi có thể đem lại cảm giác chặt chém đã tay, bạo lực và máu me như God of War. Đó chính là Prototype. Chính thức ra mắt vào năm 2009 bởi Activision. Prototype đưa người chơi đến một thành phố New York vô cùng khác. Một New York tràn ngập sự hỗn loạn và chết chóc, nhưng chăm nghe không bằng một thấy. Giờ thì anh em hãy bật phụ đề lên và sẵn sàng cùng Maximon đến New York chơi một chuyến nhé. Nhân vật chính của chúng ta là anh chàng Alexander J. Mercer, một thiên tài di truyền học ở thời điểm bấy giờ. Với tài năng của mình, công ty nghiên cứu sinh học và gen di truyền Genentech đã giao cho anh trọng trách đứng đầu một dự án nghiên cứu có tên là Blacklight. Vốn dĩ, con người luôn lo sợ và xem những thứ mình không hiểu biết là những món nguy hiểm chết người. Cho nên thay vì tìm hiểu, loài người thường chọn biện pháp diệt trừ những món nguy hiểm tiềm tàng đó. Tuy nhiên, liều thì ăn nhiều. Chính lòng tham hư vinh và quyền lực đã khiến những cá nhân và tổ chức có quyền thế tiến hành những nghiên cứu liều lĩnh trong bí mật. Và đội nghiên cứu của Alex được giao cho nhiệm vụ chế tạo một loại vũ khí sinh học từ các mẫu virus được chính phủ Mỹ giao cho. Các mẫu virus được cung cấp khá đặc biệt và có những biểu hiện vô cùng kỳ lạ. Chúng có khả năng sao chép và lưu trữ các thông tin ADN của vật chủ. Và trên thế giới hiện giờ, không một ai có đủ kinh nghiệm và sự liều lĩnh để nghiên cứu những mẫu vật kỳ lạ cứ như đến từ ngoài hành tinh như thế này. Ngoại trừ Alex Mercer, bởi vì hắn ta là một thiên tài, một gã lập dị mắc hội chứng rối loạn nhân cách chống đối xã hội. Tuy nhiên, nhưng chi sơ tính bổn thiện. Khi còn nhỏ, Alex cũng chỉ là một thằng nhóc tốt tính ngây thơ như những đứa trẻ khác. Tính cách lập dị này của hắn dần hình thành do tác động của xã hội và tuổi thơ dữ dội hắn từng trải qua. Lúc nhỏ, Alex phải sống trong một hoàn cảnh vô cùng nghèo khổ. 9 năm đầu đời, thằng nhóc Alex phải đi ăn bám một gia đình khác. Bởi vì mẹ của nó đang ở tù, còn cha của nó đã mất từ khi nó vừa sinh ra không bao lâu. Đến năm 10 tuổi, nó mới có cơ hội đoàn tụ với mẹ mình. Dù rằng bà ta không phải là một người mẹ hoàn hảo, như vậy vẫn tốt hơn sự chăm sóc hờ hững từ các gia đình thằng bé từng ăn bám. Alex tự hiểu hoàn cảnh của gia đình mình, bởi vì đâu có ai được lựa chọn nơi mình sinh ra. Dù mới 10 tuổi, nó sớm nhận lấy trách nhiệm của một trụ cột gia đình để cưu mang cô em gái Dana. Alex buộc phải học các kỹ năng đánh đấm để sinh tồn trong khu The Hood mình sống. Nhưng nó biết rằng nắm đấm không phải là thứ có thể giúp nó thoát khỏi kiếp nghèo đói. Chính tri thức và óc tò mò về khoa học đã cứu thằng nhóc đáng thương thoát khỏi cuộc sống tăm tối tại khu ổ chuột. Dù vậy, tuổi thơ đầy bạo lực khiến cho Alex không thể nào có một cuộc sống bình thường. Chính hắn cũng biết điều đó, nhưng hắn không quan tâm. Không lâu sau, Alex lấy được bằng tiến sĩ lĩnh vực di truyền học của Đại học Columbia và lọt vào mắt xanh của Genentech như chúng ta đã biết. Dưới sự lãnh đạo của Alex, đội nghiên cứu đã thành công chiết xuất ra một loại virus cực mạnh được gọi là Blacklight theo tên của dự án. Nhưng một thời gian sau, tổ chức Blackwatch, một tổ chức phòng vệ chuyên đối phó với các mối đe dọa sinh học của chính phủ, bị điều tra bởi quốc hội. Và điều này ảnh hưởng rất lớn đến công ty Genentech và cả Alex. Bởi vì Blackwatch chính là nhà tài trợ cho Genentech tiến hành các thí nghiệm sinh học phi pháp trong bí mật để xóa bỏ mọi dấu vết nhằm giữ sự trong sạch và liêm chính của Blackwatch trong mắt chính phủ. Nhưng kẻ đứng đầu liền ra lệnh cho quân lính đi dọn dẹp mọi thứ, nói đơn giản là giết người diệt khẩu và phi tàn chứng cứ nếu cần thiết. Alex cảm nhận được một sự thay đổi bất thường trong công ty, cho nên hắn tự mình điều tra xem chuyện gì đang xảy ra trong nội bộ Genentech. Hắn cũng nhờ em gái Dana trợ giúp mình, nhưng trước khi tìm ra được bất cứ thông tin gì từ bộ phận đầu não, Alex phát hiện ra các đồng nghiệp của mình đang bị truy sát từng người một bởi Blackwatch. Để đối phó và bỏ trốn, hắn gửi một laptop chứa đầy dữ liệu cho Dana và tiện tay lấy cho mình một món bảo hiểm. Đó là một lọ virus Blacklight. Trên đường đào thoát, Alex bị dồn vào thế gọng kìm tại trạm xe lửa Penn. Trong cơn thịnh nộ, hắn ném lọ virus xuống đường. Đây chính là khởi đầu của làn sóng lây nhiễm kinh hoàng sẽ hủy diệt thành phố. Alex liền bị bắn hạ và gục xuống ngay vũng virus. Xác của hắn sau đó được đưa về phòng khám nghiệm tại Genentech. Nhưng trước khi hai nhà nghiên cứu khác chuẩn bị một bụng hắn ta để xét nghiệm, Alex đã hồi sinh. Virus đã tái tạo và mô phỏng lại từng tế bào của Alex với một tốc độ kinh hoàng.
kịp thời kéo hắn ta thoát khỏi tay tử thần. Hoảng sợ, hai nghiên cứu viên liền bỏ chạy ra ngoài để yêu cầu sự trợ giúp từ đội Black Watch. Còn Alex vẫn đang bàng hoàng chưa nhận thức được việc gì vừa xảy ra. Và hơn hết, hắn không hề nhớ được một tí ký ức nào trước kia của mình. Chạy theo hai nhà nghiên cứu ra bên ngoài, Alex nhanh chóng phát hiện ra những tên lính mặc quân phục. Ngay lập tức, anh cảm thấy điểm không lành. Bọn chúng thẳng tay bắn chết các nhà nghiên cứu có mặt tại hiện trường. Sau đó, Alex cũng bị phát hiện. Bọn Black Watch không hề do dự, ghim hàng trăm viên đạn thẳng vào người anh. Nhưng kỳ lạ thay, Alex không chết. Anh chỉ cảm thấy đau đớn như bị hàng trăm cái kim đâm vào người. Kinh ngạc vì trạng thái của bản thân hiện tại. Anh thắc mắc không biết chuyện gì đã xảy ra với mình. Nhưng anh biết anh cần phải vượt qua đám Black Watch này để đi tìm đáp án. Nhanh trí, anh nhảy ra khỏi bức rào chắn cao chót vót ở bên cạnh một cách dễ dàng. Vậy là Alex của chúng ta bắt đầu game với mức độ truy nã khoảng 4 sao trong GTA. Alex bị truy đuổi gắt gao bởi bộ binh lẫn không quân bằng trực thăng. Thông qua quá trình chạy trốn và đánh trả đầy kịch tính này, Alex dần khám phá ra các khả năng phi thường của cơ thể mới. Anh có thể bám tường như Spider-Man, có siêu sức mạnh như Superman. Tuy nhiên, thể lực của anh vẫn giống như một con người bình thường. Kiệt sức, Alex gục xuống tại một con hẻm vắng và bị phát hiện. Một tên lính quèn tận dụng thời cơ để bắn hạ mục tiêu trước mắt, tưởng rằng mình sắp được lên lon sau khi lập chiến công lớn. Chỉ với một giây sơ hở, hắn ta lãnh trọn đòn Smackdown từ Alex, rồi bị tên đột biến hấp thụ. Không chỉ nuốt trọn con mồi vào cơ thể mình, Alex còn có thể sao chép luôn ngoại hình của kẻ đó. Anh tận dụng khả năng này để trà trộn vào đội Black Watch. Alex theo dõi tên đội trưởng và rồi hấp thụ luôn hắn ta. Việc hấp thụ này không chỉ giúp Alex cải trang mà còn sở hữu luôn ký ức của kẻ đó. Với các thông tin rời rạc Alex thấy được từ ký ức của tên đội trưởng, anh đã nhớ ra cô em gái Dana, cũng như tìm ra địa điểm Dana đang lẩn trốn. Với tình hình hiện tại, Alex hy vọng cô em gái đáng tin cậy sẽ giúp anh tìm ra lời giải đáp cho mớ hỗn loạn này. Cũng may Alex kịp thời đến nơi. Khi vừa mở cửa, anh nhìn thấy Dana đang bị một tên lính chỉ súng vào đầu uy hiếp. Nhưng anh em nhà này không phải dạng vừa. Dana sử dụng thiết đậu công để tên lính về phía sau, và Alex tận dụng cơ hội này kết liễu hắn ta. Dana vô cùng hoảng sợ trước khung cảnh đầy máu trước mắt mình. Cô chưa nhận ra kẻ làm mặt tàn bạo kia chính là anh trai cô, bởi vì anh ấy không thể nào làm ra những việc kinh hoàng đến như vậy. Sau một hồi thuyết phục, Dana cuối cùng đã nhận ra đó thực sự là Alex Mercer. Nhưng cô vẫn lấy làm lạ khi Alex gần như không nhớ đến việc anh từng nhờ cô điều tra Gentek. Cô đã tìm ra nhiều thứ quái lạ đã và đang diễn ra ở bên trong công ty này, cũng như vô cùng thắc mắc cái quái gì đã xảy ra với anh trai cô. Nhưng với ký ức rời rạc hiện thời, Alex cũng không có câu trả lời cho cô. Để có thêm thời gian và mình mối, họ cần một nơi an toàn. May mắn thay, Dana có một căn hộ của một người bạn giao cho cô chăm sóc. Tại căn cứ này, Dana đính đạt các tư liệu của thu thập từ Gentek trên bảng như một điều tra viên chuyên nghiệp. Nhưng trước mắt, cô vẫn chưa thể kết nối chúng lại để tìm ra mục đích thực sự của Gentek. Còn Alex, ngoài việc trông chờ Dana làm thám tử, anh cần phải tự tìm hiểu thêm về chính mình. Anh quay về nhà riêng để tìm thêm manh mối. Tại căn hộ của mình, Alex phát hiện ra mình có một cô người yêu cũ. Anh cảm thấy rằng cô ta là một người vô cùng quan trọng. Khi nhớ lại viễn cảnh hai người tranh cãi với nhau ngay tại khuôn viên của Gentek, chưa kịp đào sâu hơn quá khứ của mình, căn hộ của anh bị kích nổ. Hóa ra đây vốn là một cái bẫy của bọn Black Watch, nhưng bọn chúng đã đánh giá thấp khả năng của Alex. Quả bom nhỏ nhoi này chỉ đủ sưởi ấm xương xương cho anh. Nhiệm vụ ám sát thất bại, tên đội trưởng bỏ trốn trong một chiếc xe tăng. Alex liền đuổi theo và hấp thụ hắn để tìm lý do khiến bọn Black Watch cứ liên tục tập kích anh. Got you now. Trong các ký ức của hắn, anh nhìn thấy một vụ thảm họa trong quá khứ tại tiểu bang Idaho. Bên cạnh đó là giọng nói của ban lãnh đạo. Chúng cho rằng cơ thể của Alex là một trái bom nổ chậm, và sức công phá của nó sẽ còn kinh hoàng hơn những gì đã diễn ra tại Idaho. Bằng mọi giá,
dù sống hay là chết, Alex phải bị bắt giữ. Quay trở về căn cứ gặp Dana, cô nói rằng vừa phát hiện ra dữ liệu của một người phụ nữ vẫn đang bị giam cầm tại Gentek từ chiếc laptop Alex gửi qua bưu kiện trước đây. Dĩ nhiên, anh không hề nhớ mình đã làm việc này. Nhưng bên trong thư mục quan trọng này chỉ có hai cái tên. Một là Alex Mercer, hai là Elizabeth Green. Tin tưởng rằng nếu giải cứu được cô ta, Alex sẽ biết thêm về Gentek. Anh bắt đầu lên kế hoạch đột nhập vào nơi anh từng phải bỏ trốn. Cùng lúc này, thành phố đã trở nên vô cùng loạn lạc bởi sự lây nhiễm virus từ người sang người. Các nạn nhân dần biến thành các quái vật kỳ dị kinh tởm. Đại tướng Randall đã ra lệnh phong tỏa và trấn áp mọi nguồn lây nhiễm có thể tìm được. Kèm theo đó, lão cử một đội đặc nhiệm dưới trướng của Captain Cross đi săn lùng Alex Mercer. Giờ đây có mật danh là Zeus. Nói sơ qua về tiểu sử của hai nhân vật phản diện này. Peter Randall từng được cử đi tham gia chiến tranh Việt Nam. Cuộc chiến khắc nghiệt với bộ đội Đông Lào giúp lão hình thành một quan điểm lãnh đạo cực kỳ gay gắt: giết hoặc bị giết. Với danh tiếng và chiến công lão đạt được sau chiến tranh, Blackwatch mời lão gia nhập đội phòng vệ vũ khí sinh học. Lão cũng có mặt tại khu ngoại ô Hope, Idaho, nơi xuất thân của Elizabeth Green. Con đội trưởng Ross từng là một trung úy phục vụ trong quân đội Mỹ. Anh được Randall chiêu mộ thông qua một thử thách đi tìm người sống sót tại Springfield vào năm 1998. Nhưng nhiệm vụ giải cứu đó chỉ là tấm bình phong, bởi vì Randall thừa biết rằng chẳng còn ai sống sót ở nơi đó ngoài lũ sinh vật khát máu được tạo ra từ các thí nghiệm sinh học, và Ross là người sống sót duy nhất thoát ra ngoài. Bấy nhiêu đó thôi cũng đủ thấy rằng hai nhân vật này là thứ dữ rồi, phải không anh em? Nhưng liệu họ có đủ sức để chọi lại Zeus? Chúng ta hãy tiếp tục theo dõi câu chuyện nhé. Alex lúc này đã đột nhập thành công vào bên trong Gentek và mặt đối mặt với Elizabeth Green. Từ phía cô ta toát ra một vẻ gì đó vừa bí hiểm vừa quen thuộc. Elizabeth đấm Alex một cú cực phê, rồi truyền cho anh những khung cảnh ký ức về Hope, Idaho. Sau đó, cô phá vỡ bức tường bê tông của tòa nhà, rồi bảo rằng cô chính là mẹ của Alex trước khi nhảy xuống. I am your mother. Thức tỉnh ngay sau đó là các sinh vật nhiễm virus trực tiếp từ Elizabeth, được gọi là Hunter. Bọn chúng hất Alex rơi xuống mặt đất và bắt đầu tàn phá. Để hai cục lũ này, anh buộc phải dụ chúng đến một tiền đồn quân đội. Tại đây, anh có thể mượn các vũ khí hạng nặng như bazooka và đám lính làm mồi nhử. Giải quyết xong đám Hunter, thành phố lúc này ngày càng trở nên tàn hoang hơn, bởi vì Alex đã vô tình giải thoát cho Elizabeth Green, mẹ đẻ của con virus quái ác. Việc anh cần ưu tiên hiện giờ là tìm cho ra biện pháp ngăn chặn nữ hoàng virus đang bay nhảy khắp mọi nơi. Và theo lời Dana, cô bạn gái cũ của Alex, nàng Karen Parker, chính là manh mối tốt nhất của anh. Nhưng anh phải hành động sớm, bởi vì Karen cũng nằm trong danh sách cần được xử lý của Blackwatch. Sau khi tìm được Karen tại phòng trọ, Alex ngỏ lời nhờ cô tìm cách chữa trị cho mình, cũng như tìm ra thuốc giải để ngăn chặn sự hỗn loạn đang bùng phát trong thành phố. Karen lập tức đồng ý không chút do dự. Cô tiết lộ cho Alex biết rằng ở ngoài kia có đến 2 loại virus đang hoành hành. Cô nhờ anh ra ngoài chiến trường đó thu thập các mẫu vật cần thiết để cô điều chế thuốc giải. Nhưng anh chàng Alex Mercer đã quá hấp tấp tin tưởng người tình cũ của mình. Anh hoàn toàn quên mất rằng đàn bà luôn là những cái bông hồng đầy gai, đặc biệt là đàn bà đẹp. Những ký ức trước kia anh nhớ được về Karen đã khiến anh mất đi sự sáng suốt và tỉnh táo. Làm thế nào một nhà nghiên cứu vẫn có thể tiến hành xét nghiệm sau khi rời khỏi phòng thí nghiệm của mình cơ chứ? Đặc biệt khi các mẫu vật này thuộc loại virus cực kỳ nguy hiểm. Đáp án đơn giản thôi. Karen đã trở thành điệp viên của Blackwatch. Cô âm thầm gửi các mẫu vật đó về Gentek để điều chế thuốc giải, và đặc biệt là liều thuốc khống chế Alex. Khi anh phát hiện ra điều này, mọi thứ đã quá trễ. Anh bị Karen đưa vào một cái bẫy do Blackwatch dựng lên. Khi đó, đội trưởng Cross bước ra đấu tay đôi với Alex khi đã biết được điểm yếu và cầm trên tay thứ ký sinh trùng có thể áp chế được đối thủ. Nhưng Cross không hủy diệt đối thủ ngay lập tức. Tinh thần của một chiến binh không cho phép hắn làm điều đó. Cả hai phải có một trận đối đầu hoành tráng trước cái đã. Khi trận chiến đến giai đoạn cao trào, Cross mới nhận ra vì sao Randall nói rằng gã Mercer này là thứ gì đó chứ không phải con người. Khi đến không lại thì theo 36 kế, chơi ăn gian vẫn là nhất. Cross nghe theo lời của Karen khơi gợi lại ký ức trước đây của Alex.
khiến cho anh rơi vào một cơn đau đầu không thể kiểm soát. Rồi hắn đâm vào lưng anh bằng ống tim được cung cấp bởi tiến sĩ Mark Merlin, kẻ cầm đầu Gentek. Sau khi dính phải đòn chí mạng, các ký sinh trùng được tiêm vào khiến cho Alex không thể sử dụng các năng lực siêu phàm. Dù vậy, anh vẫn còn đủ sức để đào thoát. Lên tấm thân tàn tạ của mình về căn cứ, Alex được biết một manh mối có thể giúp anh tiếp cận Mark Merlin, chính là thông qua tiến sĩ Raglan. Theo suy nghĩ của anh, Mark Merlin, kẻ đầu sỏ của Gentek, chính là người có thông tin về nguồn gốc cặn kẽ những chuyện đã xảy ra. Anh muốn biết tất cả để diệt cỏ tận gốc, để không một ai phải rơi vào tình trạng giống anh lúc này. Ngoài ra, Dana còn nói rằng Elizabeth chính là người sống sót duy nhất từ sự kiện họp Idaho. Dựa theo thông tin cô tìm được, nơi đó từng là một khu vực tranh chấp quân sự. Nhưng Alex biết rằng đó không phải sự thật. Nơi đó thực ra chính là một ổ dịch do thí nghiệm sinh học thất bại. Dana thắc mắc vì sao anh trai mình có thể biết được những điều này. Và cô vô cùng hoảng sợ khi biết Alex đã nuốt chửng các con mồi để lấy ký ức của họ. Những nạn nhân xấu số ấy vẫn sống trong anh, cũng như anh chính là bọn họ. Tiếp tục hành trình truy tìm sự thật, Alex nghe theo lời Dana đi tìm Raglan để tiếp cận lão cáo già Mark Merlin. Ngoài mục đích đó, Alex cũng thực sự rất cần một chuyên gia như Raglan giúp mình loại bỏ khối u ký sinh ở sau lưng. Khác với các nhà khoa học khác, Raglan không nằm trong danh sách truy nã, bởi vì ông đã rời khỏi Gentek trước khi dự án Blacklight bắt đầu. Vì vậy, đối với Blackwatch, Raglan là một kẻ vô hại vì không nắm giữ bất cứ thông tin mật nào. Để chế xuất ra liều thuốc cho Alex, các tiến sĩ này cần phải có mẫu vật từ các nạn nhân Zero từ tai nạn tại trạm xe lửa Penn, nơi Alex chết lần đầu. Đến được khu nhà xác cất giữ các nạn nhân tại trạm xe lửa, Raglan bắt tay vào việc khám nghiệm tử thi, còn Alex thì dốc hết sức lực còn lại của mình để bảo vệ ông ta khỏi lũ sinh vật bị lây nhiễm đang ào ạt xông vào. Cuối cùng, tiến sĩ Raglan không để cho Alex thất vọng. Ông thành công tạo ra một loại kháng thể chống lại đám ký sinh trùng trong người anh. Nhưng các kháng thể này về bản chất cũng là một loại ký sinh khác. Chúng cần một vật chủ để phát triển mạnh mẽ hơn trước khi đủ sức chữa cho Alex. Vì thế, anh đi tìm một con Hunter để tiêm kháng thể này vào. Sau đó, anh hấp thụ con Hunter và đặt lại trọn vẹn sức mạnh của mình. I'm back. Ngay lập tức, điều đầu tiên anh nghĩ đến đó là trả thù. Alex tìm ra chỗ ẩn náu của Karen, rồi cải trang thành một tên lính Blackwatch bảo hộ cô. Và anh đoạt mạng ở đàn bà dám chơi đùa với lòng tin và cảm xúc của mình bên trong thang máy. Thực ra, Karen vừa đáng trách vừa đáng thương. Cô buộc phải phản bội Alex. Nếu không, Blackwatch sẽ giết cô vì những bí mật về dự án Blacklight cô đang nắm giữ. Khi phải đứng giữa ranh giới sinh tử, con người đa phần đều sẽ quyết định như Karen mà thôi. Alex quay trở về gặp Dana với mong muốn hàn gắn lại mối quan hệ với cô em gái. May mắn cho anh, cô là một người hiểu chuyện và biết cảm thông. Cô nói rằng dù cho anh có trở thành thứ gì đi chăng nữa, cô vẫn sẽ luôn kính trọng anh như một người anh trai. Nhưng đột nhiên, một con Hunter đầu đàn phá tường xông vào bắt lấy Dana. Alex cố gắng truy đuổi, nhưng đám Blackwatch lại phá rối. Cuối cùng, anh cay đắng và tức giận khi không thể bắt kịp con Hunter kia. Alex quay trở về bàn bạc với Raglan để tìm manh mối. Raglan giải thích rằng con Hunter mới này có vai trò lãnh đạo các Hunter nhỏ khác. Điểm khác biệt của nó ở chỗ nó có 2 bộ não và 2 cột sống, cứ như nó được thiết kế riêng để đối phó với khả năng hấp thụ của Alex vậy. Điều này sẽ khiến anh gặp nhiều trở ngại hơn khi hấp thụ nó để lấy thông tin, nhưng đó cũng là cách duy nhất để tìm ra Dana vào lúc này.
Sau một hồi săn lùng và chiến đấu chày da chóc vẫy, Alex hấp thụ nó và biết rằng Dana đang ở bên trong một tòa nhà. Chờ sẵn tại đó chính là Elizabeth Green. Ả ta không tiết lộ bất cứ thông tin gì ngoài câu nói đầy khiêu khích: cô ta đang ở với bọn ta. Một trận tái đấu không thể tránh khỏi nổ ra giữa hai người. Rút kinh nghiệm lần trước, Alex mang theo một ống tiêm virus chiết ra từ vết thương Cross gây ra cho anh để phòng thân. Với nó, nữ hoàng virus đã bị suy nhược một cách đáng kể. Ả buộc phải rút lui và cử một con Supreme Hunter giữ chân anh. Sau khi hạ gục đứa con cưng mới của Elizabeth, Alex quay vào tòa nhà và cứu em gái mình thoát khỏi ổ lây nhiễm đó. Cũng may, khi đưa Dana cho tiến sĩ Rutland kiểm tra, em ấy vẫn toàn vẹn, chỉ đang hôn mê mà thôi. Trong lúc Alex xông pha ngoài thực địa, ông tiến sĩ đã nhận được một lá thư bí mật dành riêng cho anh. Đi theo hướng dẫn của tấm bản đồ trong đó, Alex nhặt được một cái điện thoại đập đá. Ở đầu dây bên kia, người đàn ông bí mật tóm tắt cặn kẽ mọi thông tin mà Alex luôn truy tìm. Hóa ra, Alex chính là con virus Blacklight, được chiết xuất và biến đổi từ con virus Redlight xuất phát từ Elizabeth Green. Mục đích của việc nghiên cứu Blacklight là để tạo ra một đội quân virus cực mạnh có khả năng copy gen của con người, nhằm xử lý các thí nghiệm sinh học thất bại khác trong quá khứ và tương lai. Gã bí ẩn cung cấp thông tin để chiếm lòng tin của Alex. Hắn nhờ anh ngăn chặn kế hoạch điên rồ của Randall, bởi vì lão ta dự tính thả bom hạt nhân để thanh trừng cả thành phố. Để ngăn cản viên cánh tồi tệ này, gã giấu mặt cần Alex hợp tác ngăn chặn sự phát tán của virus trước khi quá muộn. Anh đồng ý giúp đỡ, một phần vì anh cũng muốn ngăn chặn Elizabeth Green, một phần vì anh biết chắc rằng gã này sẽ có thông tin về Mark Merlin. Nỗ lực kế tiếp của Black Watch trong việc khống chế virus đã thải ra thứ khí độc mang tên Blood Tox. Nó được đặc biệt tạo ra để giết những người bị lây nhiễm và hoàn toàn vô hại với người thường. Nhưng khi thứ khí độc đó được thải ra, cả quái vật lẫn người bị lây nhiễm đều chui xuống lòng đất để tị nạn. Alex trà trộn và đòi hộ tống một chiếc xe bơm khí độc vào trung tâm thành phố. Khi Blood Tox được truyền trực tiếp xuống hệ thống cống rãnh, Elizabeth Green và lũ con của ả bị dồn lên mặt đất. Quân Black Watch liền tận dụng cơ hội này giết trừ bọn chúng. Tuy nhiên, Green giờ đã hợp nhất với một sinh vật gọi là Mother. Nếu Alex không ra tay, còn lâu tụi Black Watch cùi bắp mới giết được ả ta. Green. Nhưng kỳ lạ thay, sau cái chết của Elizabeth, quân Black Watch lập tức rút quân thay vì tận dụng thời cơ này để càn quét lũ quái vật. Chỉ có một lời giải thích duy nhất: lệnh thả bom xăng bằng thành phố đã được thông qua. Cùng lúc đó, tiền đồn của Randall và Cross cũng bị tấn công. Nhưng bằng cách nào đó, Cross vẫn sống sót và báo tin cho Alex. Tuy nhiên, Cross bắt đầu có những biểu hiện kỳ lạ. Alex chưa đề cập đến Mark Merlin. Hắn cũng đã biết đó là người anh đang săn tìm. Thậm chí, hắn còn nói ra một kế hoạch táo bạo, đó là tự mình chui vào hang cọp. Black Watch không hề biết Alex đã trở nên miễn dịch với Blood Tox. Nếu như anh giả ngu xông thẳng vào nhà máy sản xuất khí độc và để bị bắt, chúng sẽ đưa anh lên văn phòng của Mark Merlin. Sau khi đánh bại và hấp thụ Elizabeth Green, Alex giờ đây cứ như bất khả xâm phạm. Cho nên anh cũng chẳng nghĩ ngợi nhiều, miễn là anh có thể bắt được cả đầu sọ của Gentek. Cuối cùng, chìa khóa giải mã mọi bí ẩn đã nằm trong tay anh. Nhưng Mark Merlin quá kháo già, lại biết rõ thứ Alex muốn. Vì thế, lão tự ra tay kết liễu mạng sống của mình để đem những thông tin đó xuống mồ chôn vĩnh viễn. Không lẽ mọi công sức của Alex đều đổ sông đổ biển hay sao? Người duy nhất còn nắm giữ thông tin về Hope Idaho, về cội nguồn của mọi việc, chính là đại tướng Randall. Và Alex không mấy bất ngờ khi biết gã bí ẩn từng giúp anh chính là Ross. Thông đồng cùng nhau, cả hai lập ra một kế hoạch để tiếp cận Randall. Alex cải trang thành một tên đại tá đào ngũ,
được Randall cử Cross đi săn lùng. Sau đó, Cross áp giải Alex dưới lớp ngụy trang đó đến tận tay lão ta. Cả hai tiến vào một con tàu chiến hạm ngoài khơi Manhattan, nơi quả bom hạt nhân được cất giữ. Vừa gặp tên phản bội, Randall không nhiều lời bắn thẳng tay một phát đạn vào đầu hắn ta. Nhưng lão không hề biết mình gặp quỷ rồi. Randall quay lưng và nghĩ rằng tên kia đã chết. Nào ngờ, Alex đứng dậy hiện nguyên hình rồi hấp thụ lão ta. Cuối cùng, anh cũng biết được mọi tội lỗi của Black Watch. Idaho từng là nơi thí nghiệm vũ khí sinh học để tấn công người da màu, một cuộc thí nghiệm vô nhân đạo, và như một kết cục đáng có cho sự phân biệt chủng tộc đó. Cuộc thí nghiệm đã thất bại, nhưng hậu quả của nó quá khôn lường. Tất cả người dân tại hớp Idaho đều bị dính virus. Chỉ riêng Elizabeth Green là vật chủ duy nhất thích hợp. Tuy nhiên, cô đang mang thai. Vì lòng tham, Randall ra lệnh bắt giữ Elizabeth và đứa con trong bụng mẹ để tiếp tục thí nghiệm. Lão đã có cơ hội chấm dứt mọi thứ ngay tại thời điểm đó, nhưng lão không làm vậy. Lòng tham luôn là thứ hủy diệt con người một cách dễ dàng nhất. Dù khám phá ra sự thật, Alex không hề cảm thấy hãi dạ chút nào. Nhưng ít ra, bây giờ nó thực sự đã chấm dứt. Nào ngờ, từ sau lưng, Cross đã phản bội Alex. Hắn lộ nguyên hình là con Supreme Hunter anh từng đánh bại khi giải cứu Dana trước đó. Nó đã giết và hấp thụ Cross khi tiền đồn của hắn bị tấn công. Và giờ đây, nó đã có thể trả thù. Một trận chiến khủng khiếp giữa hai quái vật mạnh nhất diễn ra ngay trên chiến hạm. Nhưng cuối cùng, Alex đã giành được phần thắng. Để đảm bảo con quái vật không thể tái sinh, anh tung đòn chí tử chặt lìa đầu nó ra, rồi đánh lôn nhìn nó tan chảy. Việc cuối cùng Alex cần phải làm đó là tiêu hủy trái bom hạt nhân ở ngoài biển để bảo vệ thành phố. Và vụ nổ đó thổi tan thành thân xác của anh cùng chiếc trực thăng. Nhưng đó chưa phải là kết thúc của virus Blacklight. Các tàn dư của Alex trôi vào bờ, chỉ với sự sống của một con quại nhỏ bé. Hắn đã hồi sinh. Tuy nhiên, từ đầu đến cuối, đây chỉ là con virus sống đòi lốt một con người mang tên Alex Mercer. Dù đã giết Randall và cứu lấy thành phố khỏi sự hủy diệt, cũng như khai trừ nữ hoàng virus Elizabeth Green, nó vẫn chưa hả dạ. Nó vẫn còn việc cần phải làm. Và đó là việc gì? Anh em phải đón xem ở phần sau nhé. Đừng quên subscribe cho Maximon để thấy video thú vị, và nhớ like cùng comment cho mình biết cảm nghĩ của anh em nhé. Hẹn gặp anh em ở video sau.